Nhiều anh em thấy máy hàn laser hàn rất nhanh và đẹp, nhưng mà mình chưa tìm hiểu kỹ thì mình tưởng nó nhỏ đúng không? Hôm nay em show ra cho anh em mình thấy luôn bộ nguồn laser nó nha, và đầu cấp dây đó. Mối hàn thì hàn nhanh, hàn đẹp, hàn sáng bóng luôn đó. Vật liệu inox như thế này anh em mình có thấy nó hàn những cái mối hàn tròn vòng cung khó như thế này, hàn rất là dễ và hàn tốc độ khá là nhanh nha. Anh em mình cùng cảm nhận như thế nào đó, quá là tuyệt vời luôn. Và để đầu tư máy hàn laser hiện tại thì rất là dễ nha anh em, trả góp chỉ tầm 30 triệu là anh em mình có thể lấy máy ngay và luôn. Kết nối nhanh với bên em để sở hữu quà tặng 5 triệu.